mẹ của Phùng Thiệu Phong đã đề nghị tặng Triệu Lệ Dĩnh một căn biệt thự trị giá 100 triệu nhân dân tệ để cầu xin bà tái hôn, và câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh vô cùng chân thành. Vào thời điểm đó, không ai có thể ngờ rằng tình bạn này một ngày nào đó lại nảy nở thành một câu chuyện tình yêu tầm cỡ quốc gia. Duyên phận như một sợi chỉ vô hình đã vô tình đưa hai người lại gần nhau. Chỉ một năm sau, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh tái hợp trong bộ phim truyền hình Bạn Có Biết. Lần này, họ vào vai một cặp tình nhân cuối cùng cũng tìm thấy tình yêu. Sự ngọt ngào trong phim dường như đã vượt ra khỏi màn ảnh và lặng lẽ len lỏi vào đời thực. Tuy nhiên, khi những đồn đoán về việc liệu hai người có đang yêu nhau bắt đầu rộ lên, cả Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều thẳng thừng phủ nhận. Lời phủ nhận của họ khiến người hâm mộ thất vọng nhưng cũng che giấu mối quan hệ trong màn ảnh một cách bí ẩn. Vào tháng 10 năm 2018, một bức ảnh cưới bất ngờ xuất hiện trên mạng xã hội. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, cặp đôi màn ảnh trước đây từng phủ nhận mối quan hệ, đã bất ngờ tuyên bố kết hôn. Tin tức này như một quả bom tấn, gây chấn động cả làng giải trí. Tuy nhiên, giữa niềm vui hân hoan, cũng có không ít lời ngờ vực. Có người cho rằng Phùng Thiệu Phong không xứng với Triệu Lệ Dĩnh, gọi anh là. Trước những đồn đoán dồn dập, Triệu Lệ Dĩnh buộc phải lên tiếng. Cô đăng ảnh mình đang xoạc chân lên mạng xã hội chứng minh mình không mang thai và cuộc hôn nhân của họ hoàn toàn tự nguyện. Nhưng dường như số phận luôn trêu đùa cô. Chưa đầy 2 tháng sau khi Triệu Lệ Dĩnh lên tiếng đính chính, cô bị bắt gặp đi mua sắm với bụng bầu to tướng. Sau đó, cô chính thức thông báo về việc sinh con. Việc sinh con chỉ 5 tháng sau khi kết hôn quả là một cú tát trời giáng. Bất chấp sự phản đối của công chúng, cặp đôi mới cưới dường như chìm đắm trong hạnh phúc. Họ chia sẻ những tương tác ngọt ngào trên mạng xã hội, nắm tay nhau khi đi du lịch và xuất hiện tình cảm trên các chương trình truyền hình cùng nhau. Điều này đã khiến cư dân mạng, những người từng bi quan về cặp đôi, lên tiếng chúc phúc hy vọng về một cuộc sống trọn đời. Chưa đầy 3 năm sau khi kết hôn, khi con trai mới 2 tuổi, cặp đôi bất ngờ tuyên bố ly hôn. Tin tức đến quá đột ngột khiến nhiều người khó chấp nhận thực tế phũ phàng. Cặp đôi công khai tuyên bố lý do ly hôn là quá ít thời gian bên nhau. Tuy nhiên, lời giải thích này rõ ràng không thuyết phục. Trong giới giải trí, quá ít thời gian bên nhau thường bị coi là cái cớ để chia tay, thiếu căn cứ thực tế. Vì vậy, nhiều suy đoán bắt đầu lan truyền về nguyên nhân thực sự dẫn đến ly hôn của họ. Một số người cho rằng vấn đề nằm ở mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu. Có tin đồn cho rằng mẹ của Phùng Thiệu Phong coi thường xuất thân khiêm tốn của Triệu Lệ Dĩnh. Gia đình Phùng là một doanh nghiệp dệt may với khối tài sản hàng tỷ đô la, trong khi Triệu Lệ Dĩnh xuất thân từ nông thôn và trình độ học vấn thấp. Sự chênh lệch về hoàn cảnh gia đình này có thể đã dẫn đến mâu thuẫn giữa mẹ chồng và nàng dâu. Những người khác cho rằng tính cách của Triệu Lệ Dĩnh quá mạnh mẽ. Ngay cả sau khi kết hôn, cô vẫn không muốn từ bỏ sự nghiệp, trong khi mẹ của Phùng Thiệu Phong muốn cô nghỉ hưu và tập trung nuôi dạy chồng con. Sự xung đột ý thức hệ này có thể là chất xúc tác dẫn đến sự tan vỡ của cuộc hôn nhân. Một giả thuyết khác cho rằng tính cách của họ đơn giản là không hợp nhau. Triệu Lệ Dĩnh, xuất thân từ nông thôn và từng trải qua những khó khăn của vai phụ, có tính cách mạnh mẽ và độc lập. Cô ấy quá lý trí trong tình yêu và hôn nhân, cảm thấy khó có thể hoàn toàn dựa dẫm vào một người đàn ông. Phùng Thiệu Phong, lớn lên trong một gia đình quyền quý và có tư tưởng khá đơn giản, có thể thiếu tinh thần trách nhiệm mà Triệu Lệ Dĩnh mong muốn. Tuy nhiên, suy đoán gây sốc nhất chính là cáo buộc ngoại tình của Phùng Thiệu Phong. Chưa đầy 6 tháng sau khi Triệu Lệ Dĩnh sinh con, những đoạn chat mập mờ giữa một phụ nữ thành đô và một nam minh tinh đã có vợ bất ngờ xuất hiện trên mạng. Mặc dù người trong cuộc chỉ dùng chữ viết tắt nhưng người ta nhanh chóng suy đoán rằng đó là Phùng Thiệu Phong. Bất chấp những lời phủ nhận và làm rõ nhanh chóng từ hãng phim của Phùng Thiệu Phong, biệt danh Pháp Thuận Phong, lan truyền như cháy rừng, phủ bóng đen lên hình ảnh của anh. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh tuyên bố sẽ cùng nhau nuôi con và cô sẽ thường xuyên đến thăm con trai. Tuy nhiên, kết cục khiến nhiều người đau lòng. Triệu Lệ Dĩnh sinh con mà không có đám cưới chính thức và cuối cùng không giành được quyền nuôi con. Đối với người ngoài, kết thúc của cuộc hôn nhân này dường như là nạn nhân lớn nhất từ hành động của Triệu Lệ Dĩnh. Tuy nhiên, sự thật đằng sau một cuộc hôn nhân thường phức tạp và khó khám phá, và chỉ những người trong cuộc mới biết được những thăng trầm của nó. Bất chấp điều đó, câu chuyện tình yêu từng được coi là cổ tích này cuối cùng đã phải chịu sự thử thách của hiện thực. Sau một thời gian ngắn sa sút, Triệu Lệ Dĩnh đã nhanh chóng hồi phục và trở lại với sự nghiệp diễn xuất. Sự nghiệp của cô đã thăng hoa, dường như không thể ngăn cản. Mỗi tác phẩm của cô đều tạo nên tiếng vang, đạt cả rating cao và được giới phê bình đánh giá cao. Từ phim thần tượng đến phim truyền hình thực tế, Triệu Lệ Dĩnh đã thể hiện sự trưởng thành vượt bậc trong diễn xuất và khả năng làm chủ vai diễn.
Cô không chỉ nhận được nhiều giải thưởng quốc gia mà còn thành công trong việc chuyển mình từ một nhân vật được yêu thích sang một nữ diễn viên quyền lực. Triệu Lệ Dĩnh hiện đã khẳng định vị thế là một nữ diễn viên hàng đầu, vị thế vững chắc trong ngành giải trí. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong, ngược lại, dường như đã mất phương hướng trong cuộc sống sau khi ly hôn. Từng tài năng và điển trai, giờ đây anh hiếm khi xuất hiện trước công chúng. Cư dân mạng tiết lộ Phùng Thiệu Phong bị trầm cảm sau khi ly hôn và hiếm khi xuất hiện trước công chúng, ngay cả khi thỉnh thoảng đóng phim, ngoại hình của anh vẫn rất đáng lo ngại, quầng thâm dưới mắt, làn da kém sắc, trông rất hốc hác. Sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong cũng sa sút, ngược lại, các tác phẩm của anh ít ỏi và ít được chú ý rộng rãi. Từng là một nhân vật nổi tiếng, sự hiện diện của anh trong ngành giải trí đã suy yếu. Sự tương phản rõ rệt này là nguyên nhân của những lời than thở bất tận, làm sao cùng một cuộc hôn nhân thất bại lại có thể dẫn đến những kết cục khác nhau như vậy. Một số người cho rằng điều này có thể phản ánh sự khác biệt về thái độ và sức mạnh tinh thần của họ khi đối mặt với những khó khăn. Triệu Lệ Dĩnh, với sức mạnh được xây dựng qua nhiều năm nỗ lực, đã chọn cách biến nỗi đau thành động lực. Phùng Thiệu Phong, ngược lại, có lẽ đã chìm sâu hơn trong bóng tối của sự thất bại, không thể tự thoát ra. Tình trạng của Phùng Thiệu Phong khiến mẹ anh vô cùng lo lắng. Chứng kiến con trai ngày càng chìm sâu vào trầm cảm, chìm đắm trong nỗi đau ly hôn, mẹ anh vô cùng đau lòng và lo lắng. Dù sao đi nữa, sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong dường như đã bước vào hai con đường hoàn toàn khác nhau trong cuộc đời. Một người thăng hoa trong sự nghiệp, còn người kia chật vật trong vũng lầy tình yêu. Mẹ Phùng đã khiêm tốn cầu xin Triệu Lệ Dĩnh tái hôn, hy vọng hàn gắn lại gia đình tan vỡ. Để thuyết phục con gái, bà đã đưa ra một lời đề nghị bất ngờ. Nếu Triệu Lệ Dĩnh đồng ý tái hôn, bà sẽ tặng cô một căn nhà sang trọng trị giá 100 triệu nhân dân tệ ở Thượng Hải. Không chỉ vậy, mẹ Phùng còn hứa sẽ tổ chức một đám cưới hoành tráng cho Triệu Lệ Dĩnh, bù đắp cho sự tiếc nuối ban đầu vì đã không tổ chức một đám cưới. Lời đề nghị bất ngờ này chắc chắn đã chứng minh được sự tận tâm sâu sắc của gia đình Phùng đối với cuộc hôn nhân này. Ngoài những cân nhắc về vật chất, mẹ Phùng còn khơi gợi tình cảm của cô. Bà cầu xin Triệu Lệ Dĩnh hãy nghĩ đến đứa trẻ và cho nó một gia đình trọn vẹn. Bà nhấn mạnh rằng đứa trẻ vẫn còn quá nhỏ và cần sự chăm sóc của cả cha và mẹ. Đây là cách bà khơi gợi trách nhiệm gia đình và tình mẫu tử của Triệu Lệ Dĩnh dành cho con mình. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh vẫn tỏ ra thờ ơ với những lời đề nghị hấp dẫn và những lời kêu gọi tình cảm này. Bà không hề nao núng trước khối tài sản cách xù, và đứa trẻ cũng không hề thay đổi ý định. Tin tức về việc tái hôn đã gây ra một cuộc tranh luận sôi nổi trên mạng. Cư dân mạng ủng hộ việc tái hôn, tin rằng tình trạng của Phùng Thiệu Phong cho thấy rõ ràng anh vẫn còn yêu Triệu Lệ Dĩnh sâu sắc. Có người nói, ngay cả Phùng Thiệu Phong cũng đang trầm cảm, vậy thì rõ ràng anh ấy vẫn còn tình cảm với cô. Tại sao một người phụ nữ phải thỏa hiệp vì con cái? Giữa những ồn ào và bàn tán, Triệu Lệ Dĩnh vẫn im lặng. Có lẽ sự im lặng của cô là phản ứng tốt nhất. Dù sao đi nữa, tranh cãi về việc tái hôn cũng thể hiện rõ quyết tâm và sự độc lập của Triệu Lệ Dĩnh. Ngay cả khi đối mặt với sự cám dỗ của khối tài sản cách xù và những lo toan cho con cái, cô vẫn kiên trì với lựa chọn của mình. Điều này không chỉ thể hiện sức mạnh nội tâm của Triệu Lệ Dĩnh mà còn phản ánh định nghĩa rõ ràng của cô về cuộc sống và hạnh phúc. Theo cô, hạnh phúc đích thực không thể mua được bằng tiền bạc hay áp lực bên ngoài. Sau khi ly hôn, họ chọn cách sống khép kín và mỗi người bắt đầu một chương mới trong cuộc đời. Triệu Lệ Dĩnh đã dành toàn bộ tâm huyết cho sự nghiệp diễn xuất, liên tục đảm nhận những vai diễn mới và thể hiện khả năng diễn xuất ngày càng trưởng thành của mình. Từ phim thần tượng đến phim truyền hình thực tế, các tác phẩm của cô không chỉ đạt rating cao mà còn nhận được những đánh giá xuất sắc. Nhận được nhiều giải thưởng quốc gia, Triệu Lệ Dĩnh đã thành công chuyển mình từ một người nổi tiếng thành một nữ diễn viên quyền lực, khẳng định vị thế là một nữ diễn viên hàng đầu. Dù lịch trình bận rộn, cô vẫn dành thời gian thăm con trai, tận tâm chăm sóc con bằng tình mẫu tử và hoàn thành trách nhiệm làm mẹ. Phùng Thiệu Phong, ngược lại, đang nỗ lực thích nghi và phục hồi sau những khó khăn. Mặc dù quá trình này khá khó khăn và sự nghiệp không còn thăng tiến nhanh như trước, nhưng dường như anh đang dần lấy lại bình tĩnh. Tuy ít xuất hiện trước công chúng, nhưng những nỗ lực xây dựng lại sự tự tin của anh vẫn thể hiện rõ qua từng lần xuất hiện. Vì sự phát triển khỏe mạnh của con, cặp đôi đã học cách chung sống hòa bình. Họ đã quay lại làm bạn và đạt được sự đồng thuận về việc nuôi dạy con cái. Triệu Lệ Dĩnh cam kết sẽ thường xuyên đến thăm con trai và đảm bảo con không thiếu thốn tình mẫu tử. Cách tiếp cận chín chắn này đã nhận được sự tôn trọng của công chúng. Mặc dù mối tình nồng nàn một thời đã kết thúc, nhưng câu chuyện cuộc đời của mỗi người vẫn tiếp tục được hé lộ. Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào sự nghiệp, trong khi Phùng Thiệu Phong tìm kiếm những hướng đi mới. Cả hai đều nỗ lực để trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Có lẽ đây là kết quả tốt nhất có thể, mang theo những ký ức của quá khứ trong khi dũng cảm bước vào chương mới.